Nổi tiếng với những chiếc bàn phím gaming chất lượng, Leco trong thời gian gần đây luôn nhận được sự ủng hộ nhiệt tình và được nhiều người dùng tin tưởng lựa chọn. Một trong những sản phẩm đẳng cấp đáng mua, không thể không kể đến đó chính là bàn phím cơ gaming có đèn LED Leco GK302 Blue Switch. Có gì trong sản phẩm đặc biệt này? Hãy cùng Thaco tìm hiểu ngay nhé! Đầu tiên, bàn phím cơ gaming có đèn LED Leco GK302 Blue Switch với thiết kế đậm chất game thủ cùng công nghệ Blue Switch. Leco GK302 khoác lên mình màu đen mạnh mẽ cùng với phong cách hiện đại cá tính. Các ký hiệu chữ và số trên phím vẫn giữ nguyên màu trắng truyền thống. Nhờ hiệu ứng đèn nền, các ký hiệu trên chiếc Leco GK302 trở nên đặc biệt hơn với đầy đủ các loại màu sắc khi kết nối. Ngoài ra, thiết kế với những vân sọc ngang trên bàn phím cũng giúp tăng thêm phần độc đáo cho sản phẩm. Đáng chú ý, chiếc bàn phím này còn được trang bị bởi công nghệ Blue Switch. Khi gõ, bàn phím sẽ tạo ra những âm thanh lách cách vui tai. Đây cũng chính là một trong những lý do khiến nhiều game thủ ưu tiên lựa chọn ngay chiếc bàn phím này. Đặc biệt, bàn phím còn gắn thêm hai chân đếm linh hoạt, có thể gập lại hoặc dựng lên nhằm tạo độ nghiêng cho bàn phím, giúp các game thủ chiến game một cách thoải mái nhất mà không gây mỏi cổ tay trong thời gian dài sử dụng. Tiếp theo, bàn phím cơ gaming có đèn LED Leco GK302 được tích hợp trang bị đầy đủ 104 phím bấm, được trang bị đầy đủ 104 nút bấm với tuổi thọ cao, bao gồm những nút điều hướng con trỏ như Home, Pay Up hay Pay Down. Thiết kế này không chỉ giúp dễ dàng tương thích với các nhu cầu khác nhau của người dùng, mà còn giúp tạo cảm giác quen thuộc cho trải nghiệm của họ. Bàn phím cơ gaming có đèn LED Leco GK302 cũng được tích hợp hệ thống phím số riêng. Bên cạnh phù hợp cho các gamer, đây tiếp thị là một công cụ đắc lực dành cho những người làm việc văn phòng, thường phải soạn thảo văn bản hay xử lý thông tin số liệu nhiều. Việc vệ sinh hệ thống phím cũng trở nên đơn giản hơn bao giờ hết khi người dùng có thể tháo, lắp các nút phím một cách dễ dàng và nhanh chóng. Ngoài ra, bàn phím cơ gaming có đèn LED Leco GK302 sở hữu hệ thống đèn LED đỉnh cao. Leco GK302 được trang bị đèn LED RGB mang đến trải nghiệm chơi game hưng phấn hơn. Hệ thống đèn RGB trên bàn phím sẽ giúp soi sáng cho người dùng trong môi trường thiếu ánh sáng hoặc sử dụng vào lúc ban đêm. Đồng thời, chúng cũng tạo ra điểm nhấn cho cả căn phòng cũng như cảm giác cực cháy khi chiến game. Sản phẩm cũng được trang bị 20 chế độ chuyển đổi LED theo sở thích để người dùng có thể được trải nghiệm một cách tốt nhất khi sử dụng sản phẩm này. Không những vậy, bàn phím cơ gaming có đèn LED Leco GK302 có độ bền cao. Điều này cũng được thể hiện qua việc nhà sản xuất chú trọng vào từng chi tiết nhỏ của sản phẩm. Ví dụ như, keycap đổ khuôn với sự dung hòa của hai chất liệu nhựa ABS và BC cho chất lượng truyền LED một cách tốt nhất cũng như có tính đàn hồi cao và chống va đập tốt. Ngoài ra, sau một thời gian dài sử dụng, người dùng cũng sẽ an tâm bởi các phím bấm sẽ không phai màu hoặc ngã vàng mà vẫn giữ được độ thẩm mỹ nhờ họa tiết dập nổi trên bề mặt. Được thiết kế với switch cơ học cho tuổi thọ bàn phím lên đến 60 triệu lần bấm, cung cấp trải nghiệm nhịp độ gõ phím vượt trội. Nhờ chế độ ngủ thông minh, đèn LED RGB sẽ tự động tắt khi máy tính của bạn chuyển sang chế độ ngủ, giúp tiết kiệm điện năng. Và cuối cùng, bàn phím cơ gaming có đèn LED Leco GK302 có khả năng kết nối nhanh chóng với các thiết bị khác. Leco GK302 mang đến quá trình kết nối nhanh chóng, mượt mà nhờ jack kết nối USB. Người dùng chỉ cần kết nối cáp vào PC hay laptop, thậm chí ngay cả Smart TV là có thể sử dụng ngay lập tức mà không cần tốn nhiều thời gian cũng như thao tác. Việc sở hữu cáp nối dài 1,5m cũng sẽ giúp bạn thoải mái khi kết nối với các thiết bị khác ở xa mà không lo bị hụt dây. Nếu bạn đang tìm kiếm một mẫu bàn phím gaming kết hợp làm việc văn phòng có giá cả hợp lý, đồng thời giúp bạn nâng cao trải nghiệm khi chơi game, thì đây chắc chắn là một sản phẩm không thể bỏ qua.
Hơn nữa, chế độ bảo hành của Leco GK302 cực dài, lên đến 24 tháng cho bạn yên tâm sử dụng. Để được tư vấn chọn mua sản phẩm phù hợp với nhu cầu, hãy để lại thông tin liên hệ hoặc gọi ngay tới hotline 0888 34 2020 nhé.